not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, we'll have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, we'll have it. So beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Oh, oh. You look so beautiful in white. Daughter is what our future holds. I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go. And I walk her down the aisle. She looks so beautiful in trai là hăng hái
trai chứ bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc sùng vầy cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy tam, tôi tính á năm mà này đó cưới luôn cho thằng à sao. Anh tính cái cho rồi cái tôi với anh đây mặn xui. Ông xui cũng đang nói với bà xui, dâu giới để hiền nó xinh quá chị xui ơi. Chứ ngày hôm nay chuyện sắp nhỏ nó xong rồi, nếu tiện cái tụi mình tính luôn chuyện chị với tôi. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau để trọn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tin yêu sáng ngời. Cho nhau môi mặn hướng nồng, cho nhau nụ hồng còn chính nguyên phơi phới. Sáng năm cho một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật là ok. Mới vô làm lễ thì mới giới thiệu ha, nhưng sơ khảo thì cho biết cho hai bên gia đình cho nó thân mật mà đâu thôi cái quan hệ với gia đình. Thì hôm nay thì tôi cũng đại diện gia đình của họ nhà gái, tôi từ trước tôi là Quang, là ông Mười của cháu Quang là họ nhà gái. Xin giới thiệu đây là đúng ý là làm giới thiệu nội trước, nhưng nội thì rất tiếc là bệnh không đi được với bà nội. Thì hôm nay thì có mặt đây là ông nội, ông ngoại là thứ tư, được gọi là ông nội ha. Ngoại quên, ngoại ông dân mà quên ông ngoại thứ tư là gọi là thứ no. Thì kế đây là có cha là và đây là mà cậu mợ, cậu mợ đó là vợ của tôi, thứ mợ là bà, cậu mợ thôi là cái quan của mợ. Kế đó là con mẫu và chú của cháu ăn. Đó là thí của gia đình thân mẫu của cháu và hai chú gia. Rồi hôm nay thì cũng xin họ nhà trai gái cũng giới thiệu cho mình vậy, xin họ nhà trai bệnh nhân có quá chú bác nhà thì ở đây còn đi còn có cha mẹ của cháu thằng cháu thì cháu phúc đây là cô giữa cái chị là đây cô út. Ra là chị Ngút. Còn ở ngoài kia thì mấy người mới là cô Mai đi. Rồi ngày mai đi. Ở dưới là chị Tiêu Năm. Tiêu Nam không dạy gì nói vậy. Tiêu Năm đây thì ông bà của bác có trước thì là đại diện bên tôi là chú hôn bên nhà trai đó, chú cứ xếp lượt nước cái đó là xếp. Mà mình uống mấy cây là đi ra ngoài, tại vì ông coi như là ông có còn ông ngoại, ông nội còn mất còn bà nội, ông bà nội còn bà nội tám mấy yếu rồi không đi. Ông ngoại cũng già yếu. Đó thì ngày mai nước châu về giới thiệu đúng rồi. Hai là tôi nhỏ nhất. Hôm nay anh chị tôi khá quan là anh chị tạo thì chỉ số thì chế thì số bây giờ với ông mười đấy còn trẻ mà mười rồi năm mấy tuổi có ông mười dây với bệnh dây với triệu rồi trước là hai cũng như hai lễ là kết hợp một lễ bà hai đang nói với thầy tam, tôi tính năm này đã cưới luôn cho thằng sáu. Cho rồi cái tôi với anh đây mặn xui. Ông xui cũng đang nói với bà xui, dâu giới để hiền nó xinh quá chị xui ơi. Chứ ngày hôm nay chuyện sắp nhỏ nó xong rồi, nếu tiện cái tụi mình tính luôn chuyện chị với tôi. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau để trọn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tin yêu sáng ngời.
cho nhau môi mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn chính nguyên phơi phới. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật là ngoan. Ô vui quá xa trời ơi, ô vui quá xa chị ơi, ô vui quá xa anh ơi, ô vui quá xa bà ơi, ô vui quá xa. Bà con ơi, mình phúc được trăm năm hạnh phúc mình lựa bản mà mình ra.
ví dụ như điều thứ ba tiệc tân gia tiệc khánh thành, quý ông quý bà đừng nên đăng ký nhạc phẩm quê em mùa nước lũ lửa cháy trên cao nguyên với bản nhạc đặc dở cây đàn, nhất là bản ca cổ Tân Bảo Nguyện á, đừng đăng ký giùm em. Điều thứ tư sinh nhật đầy tháng tân ơi, quý ông quý bà đừng nên đăng ký nhạc phẩm thúc cuối đứa bé bản nhạc nhớ mẹ riêng mồ côi, nhất là bản nhạc đêm mưa nhớ mẹ đó, và đừng đăng ký giùm con. Điều thứ năm là điều quan trọng nhất trong năm điều tân hôn, kết hôn, lễ vui, quý ông bà đừng đăng ký nhạc phẩm sầu tiếng tìm hồng áo em chưa mặc một lần vợ lùi tay bản nhạc Ôi Nhã Chia Ly, nhất là hai cái bản quan quan lạc kim đạt võ đó, dạ biết bản đó là ha. Anh Đạt Võ là bản động thiệt, anh Quang Lạc là bản bắt khổ cuộc tình nha, dự định ký giùm con chân thành cảm ơn. Sự đồng ý của hai gia đình, sự đồng lòng quân cơ bà Nguyệt xe sợi chỉ hồng trai trẻ thu dân minh phúc nên duyên vợ chồng, cũng là ngày quý bà con cô bác anh chị em hai họ gần xa xa gần đến đây đầy đủ vui vẻ để chúc mừng trai trẻ được trăm năm hạnh phúc. Sự có mặt đầy đủ quyết nay là niềm hạnh phúc to lớn nhất của gia đình là hai họ chúng tôi. Gửi chúng tôi nhớ lại hai cái câu: cuộc đời có không không, trăm năm chỉ có tấm lòng mà thôi. Thì đó, hôm nay tôi thay mặt cho toàn thể gia đình hai họ, tập thể ban nhạc Thúy Nga Bani Muốn Nay Ngọc Nhi, tập đoàn nhà hàng hai sao Sài Gòn Tu Quýt của công ty nghỉ dưỡng cao cấp Mai Linh Một, xin kính chúc toàn thể quý khách có mặt của tiệc hôm nay có một tiệc ngon miệng vui vẻ và tràn đầy sức khỏe. Riêng em thay mặt MC Thanh Bạch, em là Oxin Thanh Thảo, xin kính chúc toàn thể quý khách có mặt của tiệc hôm nay giờ nào, ngày nào, tuần nào, tháng nào, năm nào cũng vạn sự như ý, sức khỏe thì bỉ bỉ, vàng mua ký ký, tiền vô tỷ tỷ, gia đình đếm mở thì nghỉ. Chúc quý khách nghe chút dự ý, xin quý khách trong tràng pháo tay nhỉ nhỉ à, vỗ tay. Cao như trời, rộng như biển, ai trẻ mới được cái ngày hôm nay. Nước biển mênh mông không nông nầy lòng mẹ, mây trời lồng lộng không phủ kính công gia. Trân trọng kính mời quý ông Thanh Hoàng, quý bà Kim Thúy đại diện họ nhà gái bước lên sân khấu à. Đi khắp thế gian không có tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Trân trọng kính mời quý ông Trần Kim Huy, quý bà Thị Tiết đại diện họ nhà trai bước lên sân khấu à.
người xưa có câu, ở cái đất hỏng sức mà ăn. Người nay có câu, cây xanh thời lá cũng xanh, cha mẹ hiền lành để đức cho con. Vì hai bên cha mẹ ở hiền gặp lành, cho nên xanh được đôi trai tài gái sắc như ngày hôm nay. Quý nhân con chàng hóa tay, đón nhận thu dâu, thu quân, thu để minh quốc từ từ bước lên trên đấu ao. Cô nhàng chào đâu cho biết. Người con vũ uống bờ môi chẳng thấy sai, sai là sai tình sai nghĩa, sống trọn trăm năm đến bạc đầu. Anh chú trai, anh chú gái, chị chú trai, chị chú gái, cười lên giùm em luôn. Đừng bắn giờ, đừng bắn giờ nữa. Làm cái lửa không? Dâu cái nay ăn rồi. Mỗi đêm mỗi thắp đèn trời, cầu cho cha mẹ vợ sống đời với con. Con lấy hai cái ly bìa, con gái mời mẹ, trai mời ba, một ly hai cái ly bìa con. Lên cười lên. Bốn phương xin gửi câu chào, tạ ơn cha mẹ chồng lao đao một đời lấy hai ly bìa. Đây. Một, hai, ba, vô. Rồi lọc tay uống luôn, hai cái dâu gửi lọc tay uống luôn. Vỗ tay lên. Mình là mình cưới nhau đi. Mình cưới nhau đi. Hai dao thành hình tam giác nhầm chú. Quý quan khách biết tại sao làm tam giác không? Cái lơm với cái lạp đó cá vô không mau ngày tháng lắm. Vỗ tay mấy bạn ơi. Rồi ở dưới chú có chuẩn bị cho hai con hai cái bổn nha. Chiều giờ có ăn nha thì muốn có đất chút xíu, chưa ăn thì muốn đầy đầy. Con trai đút cho vợ, vợ đút cho con ăn thơm miệng chơi. Quay phim chụp hình nè, khúc này có hấp dẫn nè. Đó. Rồi chú mời hai con ra chính giữa đứng, còn 2 phút nữa là xong. Dạ. Kêu đi hút bay ơi. Hai tay ôm eo vợ, con gái ôm vai chồng con. Đếm 1, 2, 3 là lụm nha con. 1, 2, 3 lụm lên. Dẫu đây là đây. Anh đã sống những ngày đơn côi, từ đây ngôi cùng trong nơi là cho nhau. Nam ca sĩ này là bạn thân của Quách Tính Du. Bạn thân Quách Tính Du. Mấy con bữa nay là nghe ca sĩ dữ không ạ? Một năm có 4 mùa, xuân hạ thu đông. Biển thì có 4 biển, châu thì có 5 châu. Nhạc phẩm người đến từ Diều Châu, Nam ca sĩ Quách Hải Thọ. We'll be right back.
tim anh luôn một lòng, không bao giờ lại đổi trắng thay đen. Anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trong một đời mình bên nhau mãi không rời. Ôi bao lời đau môi vẫn luôn thường gian dối, có ai mà tin hết những câu hẹn câu hò. Anh xin thề cùng ngon ngàn cùng biến khơi, không bao giờ gian dối lọc lừa em ơi. Hỡi chúng ta dẫu cho nay còn nghèo, em chẳng sợ điều dân có gieo nèo. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Thì trái tim anh luôn một lòng, không bao giờ lại đổi trắng thay đen. Anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trong một đời mình bên nhau mãi không rời. Ôi bao lời đau môi vẫn luôn thường gian dối, có ai mà tin hết những câu hẹn câu hò. Anh xin thề cùng ngon ngàn cùng biến khơi, không bao giờ gian dối lọc lừa em ơi. Mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Em ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà.
trong đám đông những người thật thà. Anh người em mến thương, anh là ngôi thần tượng. Trọn đời ta chỉ yêu nhau mà thôi. Hoàng tử của em, người yêu của em không cần giàu sang. Người yêu của em đứng đắn đàng hoàng. Người yêu của em yêu chỉ mình em, không mê bướm là lơi, không như anh chiều trôi. Lời chót nơi đầu môi. Yeah.
sẽ mãi không bao giờ phai. Chúc mừng năm cho tình yêu chúng ta, chúc năm sau sẽ là trời cho mọi người đồng linh. Vì đã mang tay với em một đời, để có biết tưởng trái tim anh yêu mình em. Chi tôi được làm chú rể càng vô duyên. Ý thôi, tới dự đám cưới chứ. Đi đi. Ủa, mà đám cưới này mình có quen không vậy? Người ta có mời mình không cả? Kệ, không mời cũng tới dự. Trước lạ sao quen, chắp trước kia đã. Nghe số
làm nghiêm, có cô thì cười duyên. Ôi sông ghê có ban nhạc ca rước dâu về nhà. Bà con lối xóm rú nhau thật đông để nhìn mặt cô dâu kìa, đôi huyền ương xinh đôi vừa lứa nét son môi cười, mái tóc bạc phơ và nheo mắt tâm tắc ngơi khen, mây thổ được xem chiếc áo thời trang chen áo cuối ngày xưa. Em ơi em có chi mà buồn so, khi ra viên tới phiên cái tụi mình còn chờ đôi bên mai mối đưa tình đến hôn ngày cưới. Kìa kìa em xem, áo xanh đỏ vàng nè, có ô dù che, nó nghiêng bài thơ, trông xa như bướm bay vườn qua thước tha vào nhà. Vui ơi vui, vui quá là vui, trời ơi vui, vui thiệt là vui. Trời ơi, anh Bãi, anh làm gì mà đám cưới tụi nhỏ mà anh rên dữ vậy anh Bãi? Tôi vừa rên nào thì tôi thấy tụi nhỏ đám cưới vui quá, tôi định ca rồi đó. Ông mà màng ơi, đám cưới lớn quá vậy chắc tối nay cô dâu chú rể mệt dữ nè. Anh sao kỳ quá vậy? Tụi nhỏ nó lo nó đãi bàn tiếp đãi khách khứa nó mệt chứ có gì đâu. Tôi sợ mệt rồi đó, mỏi. Nghe xôn xao sống trên làng bên, ôi vui ghê rước dâu miệt vườn, kìa màu son tươi chiếc áo cô dâu nắng che lòng mới. Vô vàng lăng xăng chú quay phim màu, cô thì làm nhịp ý có cô thì cười duyên. Coi sông ghê có ban nhạc ca rước dâu về nhà. Bà con lối xóm rú nhau thật đông để nhìn mặt cô dâu kìa, đôi quyến ương xinh đôi vừa lứa nét son môi cười, mái tóc bạc phơ cụ già nheo mắt tắc tắc ngời khen, mới thổ được xem chi cáo thầu trang chen áo cuối ngày xưa. Em ơi em có gì mà buồn so, khi ra viên tới phiên cái tụi mình còn chờ đôi bên mai mối đưa tình đến hôn ngày cưới. Xanh đỏ vàng nè, có ô dù che, nó nghiêng bài thơ, trông xa như bướm bay vườn qua thước tha vào nhà. Lũ bạn trai tinh nghịch đùa dai, câu bông đùa hồng đôi má nàng dâu. Nhớ nghe em, đêm nay mới là đêm đầm phong. Lũ bạn trai tinh nghịch đùa dai, câu bông đùa hồng đôi má. Là đêm đông phong. Trọn muôn đời, ha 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 ha.
anh một thiên đường. Ôi tình yêu đưa anh vào hạnh phúc. Em và anh yêu thương và hy vọng. Yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh. Bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi. Yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc. Trọn muôn đời ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh. Bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi. Yêu thương trọn muôn đời ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh. Bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi. Yêu thương trọn muôn đời ha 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 ha. Trên đồng lúa vàng,
tình ơi, tình của mình còn mùi thơm đó trên tóc em bồng bềnh. Người tình ơi, tình của mình còn mùi thơm đó trên tóc em bồng bềnh. Người tình ơi, tình của mình còn mùi thơm đó trên ra đặng nha. Để hai sao giờ về con sáu bốn xã rồi năm trăm nghìn đủ đầu rồi ba rồi thứ hai chương trình thứ hai và thứ ba là tới anh Hoàng mời cô dâu ra cho bên này gái á. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rõ ràng. Mày không biết là cái gì không biết nhìn cái đó không phải nói gì với trên khác là bên là gái hôm đúng ra là ngày một nơi có một cái kia cô dâu dịu dàng lại nở na cô bác có gì mà chờ em chúc nhau ly rượu cô bác là gái và biết gì hơn có được chàng rể ngoan bà với ông từ giờ chân tụ một làm chua vô cấm phần cấm ta chúc mừng cô dâu mới, vô cấm phần cấm ta chúc mừng chú rể ngoan, cầu cho hạnh phúc ấm no chung sức chung lòng đường đến tương lai. Vô ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai, cầu cho hai họ sống vui cháu con đầy đàn là quê thiên đồng ra. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông tư quá nhung cho thông nhiệt tình, còn bà ba chết thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vương. Lòng luôn nao nhất từ đường sao đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Rồi quay qua và à, cũng được chắc còn cái phần này thì đúng như phòng ấy tới về dưới tôi á là tôi mới giới thiệu cho cô dâu. Còn giới thiệu cho ông để biết ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đang cưới nhà bên rước dâu rộn ràng, nhìn ông tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho tháng sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng, bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông từ giờ chính thức được làm phu giờ đó. Vô cấm phần cấm ta chúc mừng cô dâu mới, vô cấm phần cấm ta chúc mừng chú rể ngoan, cầu cho hạnh phúc ấm no chung sức chung lòng đường đến tương lai. Chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai, cầu cho hai họ sống vui, cha con đầy đàn là quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đang cưới nhà bên rước dâu rộn ràng, nhìn ông tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ai lúc mừng, bà khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông từ giờ chính thức được làm phu người. Vô cấm phần cấm ta chúc mừng cô dâu mới, vô cấm phần cấm ta chúc mừng chú rể ngoan, cầu cho hạnh phúc ấm no chung sức chung lòng đường đến tương lai. Vô ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai, cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn là quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông tư quá vui nên uống nhiệt tình, còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt
thiệt là dễ thương. Đám cưới nhà quê thương nhân đặc biệt xưa, lòng nôn nao nhất định tới năm sau. Tôi thành phố thiệt là linh đình. Xin thưa con chim hẹn hò, ngày hôm nay là cái ngày 1/9 là cái ngày tân hôn của hai hộ gia đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho tháng 6. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác liều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xu giờ đó. Chúc mừng cô dâu mới, vô cấm văn cấm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Vô vô ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình bảo đảm là linh đình. Rồi xong mình dịch lên ghẻ dịch lên nha. Để tay á, thầy lên con để cái bàn tay này con. Để tay xuống. Thầy hạ cái tay xuống vậy đó rồi. Đúng rồi đó. Rồi, ok. Để vậy đó. Đang cười tươi cái anh rồi đó. Rồi, ok đó. Rồi, khung mua khung bàn tay cô dâu nhẹ kìa ơi. Kéo lên, đứng đứng thẳng là Phúc ơi. Rồi, kéo lên không? Rồi, lấy cái nhẫn nhẹ thì... Chú có bớt nhau không? Thôi giờ con chung nha. Để cho gia đình này đang cái 50 triệu. 50 triệu. Bác sĩ nên là bác sĩ làm gái sử dụng trong có ngại gì đó. 50 triệu em. Chén rượu này tôi xin cho đàn gái. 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 Cho Đức sẽ có thuộc dụng để tự quyết định sử dụng tiền. Thứ hai là số vàng theo 18 trên mình của cô dâu là khoảng 2 cây, là thuộc về của thông môn hồng môn của hai vợ chồng của cô dâu chủ đệ. Phải còn cái gì nữa hết đó thì bên đó
rồi cho cái số tiền này là con mà đây cầm đây cũng được chút rồi cầm lên chị Châu cầm lên cầm lên bắt bắt thôi. Sang năm rồi anh cưới tiếp cho vui, xuân của lòng ta là không có tuổi nhà. Xuân năm này tôi xin